thấm lòng khấn đức Thế Tôn, dạy cho con những điều còn chưa thông. Lòng luôn đau đớn với lòng chưa ngày nào thấy giấc nằm được yên. Không buồn thiếu kém bạc tiền, mà buồn thiếu kém đạo duyên với đời. Từ lâu kêu reo hết hơi, nhưng mà không được mấy người nhất tâm. Khiến cho gan ruột héo bầm, lúc nào cũng vẫn đứng nằm không an. Lòng ta vừa ngẫm ngồi than, mắt ta vừa cũng lấy tràn thêm ra. Gật gù nghe tiếng xa xa, rằng con ơi hãy nghe qua lời này. Rầy nào mà chẳng có rầy, rầy nhiều ráng bắt để gầy giống duyên. Nhớ chăng trước mấy ngàn niên, Thích Ca vẫn bị kẻ ghen người hờn. Nào đâu phải thiếu đạo duân, mà do căn khí chữ nhân mong dày. Dài căn mùi đạo mau say, mỏng căn tiếng kệ ngoài tai khó vào. Con ơi đức lượng trời cao, dưới trần đâu cũng trùm bao một tình. Dù cho ai bội phụ mình, từ bi học lấy một tình yêu thương. Tai nghe chiếc nhạn kêu sương, nỗi lòng đức Phật đoạn trường lắm con. Ít đi đường khó nổi mòn, gốc gai dù mây ở con chớ buồn. Gãy thiền cổ trong qua chuông, con ơi ráng đạp cho xuống nẻo đường. Bước về chưa đến Tây Phương, ý nguyện tam tạng còn vương mối sầu. Con ơi đâu chữa ra đâu, bỏ thân muôn kiếp vẫn đầu sanh ra. Con ơi hãy chữ giác tha, tình con với Phật vẫn là tình chung. Giờ này con lắm nào nùng, cũng là giờ Phật đau lòng đấy con. Trời mưa con đẫm lòng son, lệ con Phật thấy giả còn đau hơn. Ngàn xưa đã râm sâu vơn, khối tình đổi ngã chắc hơn sách đồng. Con ơi con ở trần hồng, mọi điều đông tình nơi lòng Phật hay. Lăn lóc đau khổ chạy ngày, không vì tư dục vì khai đạo màu. Đã sâu càng quật thêm sâu, thật là xứng đáng đứng hầu Như Lai. Xưa kia cũng thể như nay, giữa con với Phật chưa ngày nào xa.